Rồi, xin chào các bạn. Mình sẽ tiếp tục cái bài tập hôm trước nha, là cái bài tập về chớp tắt đèn led. Rồi các bạn vào lại cái trang web thì mình sẽ mở cái bài lần trước lên. Mấy bạn nó sẽ tự động nó lưu cho các bạn đây ha. Các bạn nhớ vô cái phần sơ kịch nha, nó sẽ lưu đây. Rồi các bạn bấm vô chữ Tiên Credit. Ok, nó sẽ mở lại cái bài tập trước đó. Rồi mình mở cái phần code lên. Ok, ở đây mình như bài tập như cái video trước mình có nói là do cái chân số 13, cái chân con led nó cắm vô cái chân số 13 trên cái mạch Arduino, và cái chân 13 này nó sẽ thông với con led tích hợp trên cái mạch. Thành ra khi con led trên cái mạch sáng thì cái con led phía ngoài này nó cũng sáng theo, đúng không? Thì giờ giả sử giờ mình thay đổi, mình kéo cái chân con led phía ngoài này vô chân 12 coi như sao ha. Ok, thì mình sẽ cái kết nối đi, mình sẽ kết nối vô chân 12. Rồi mình thử mình chạy giả lập coi. Rồi con led ở trên cái bạch nó sáng, nhưng mà con led phía ngoài nó không sáng. Vậy bây giờ làm sao để cho cái con led ở phía ngoài nó sáng? Thì đầu tiên mình cần phải khai báo là cái chân 12 là cái ngõ ra hay là ngõ vô. Trong trường hợp này mình điều khiển con led thì nó sẽ là ngõ ra ha. Thì đầu tiên mình phải khai báo cho nó là cái chân 12 là chân ngõ ra. Mình sẽ tận dụng lại những câu lệnh này ha. Coi như giờ mình bỏ đi, mình bỏ cái con led nhúng trên cái mạch đi. Mình phải stop cái trước thì mình mới chỉnh sửa được đoạn code. Rồi mình sẽ bỏ đây. Đó, bây giờ mình cắm vô chân 12 thì mình gõ số 12 ở đây. Ok, vậy là mình định nghĩa là cái chân số 12 là ngõ ra, đúng không? Tại mình đang điều khiển con led. Rồi nó nằm ở trong cái vùng setup, thì có nghĩa là khi khởi động lên nó sẽ chạy cái dòng này đầu tiên, là nó sẽ ngừng lại, nó không chạy nữa, nó bắt đầu nó mới chuyển qua nó chạy cái lặp lại liên tục những cái câu lệnh ở trong cái vùng loop này ha. Rồi ok, mình sẽ qua những câu lệnh ở trong vùng loop. Rồi ở đây mình sẽ bỏ đi, mình sẽ đổi thành số 12 luôn. Rồi nghĩa là sao? Lúc này mình sẽ định nghĩa là cái chân digital này nè, mình sẽ cho nó sang cái chân số 12 này, mình sẽ chuyển qua chế độ là 2, nghĩa là có điện 5V vô. Sau đó giữ cái đèn sáng 1 giây. Rồi giả sử bây giờ mình không thay đổi cái này coi chuyện gì xảy ra ha. Rồi để mà tạm thời không thay đổi cái này thì mình sẽ thêm 2 cái dấu xịt này vô. Rồi như vậy mấy bạn sẽ thấy là theo cái gì mình viết ha, thì cái đèn led này nó sẽ sáng lên, nó sẽ sáng 1 giây, sau đó nó chạy hết chương trình, nó sẽ quay lại, nó tiếp tục sáng tiếp. Nghĩa là coi như cái này là cái đèn này nó sáng hoài, nó không tắt á. Như cái logic mình biết á, là coi như là cái đèn này nó sẽ không tắt, nó sẽ sáng hoài. Rồi bây giờ mình chạy thử có đúng không nha. Đó, mình thấy cái đèn này sáng hoài không? Đúng chưa? Rồi cái chương trình này đang chạy, giờ mình thử mình thay đổi cái giá trị của con điện trở này coi nó sẽ ảnh hưởng tới cái độ sáng của con đèn led như thế nào ha. Rồi cái con điện trở này hiện tại ở đây có giá trị là 220 ohm. Bây giờ mình tăng lên 500 ohm coi. Còn tất nhiên nó sẽ sáng mờ hơn theo logic. Đó, thấy nó sáng mờ hơn không? Thấy không? Bây giờ mình tăng lên 700 ohm coi, nó sáng mờ hơn nữa. Bây giờ mình giảm xuống còn 100 ohm coi, nó sáng nhất. Còn ví dụ mình giảm xuống còn 10 ohm thì sao? Nó báo lỗi ha, coi như là nó cháy cái đèn luôn, nổ cái bung luôn. Nó có ghi nè, nó có ghi cái lỗi nè, cái dòng đi qua con led là tới 45,5 mA, trong khi nó recommend là maximum của con led chỉ 20 mA thôi. Nghĩa là con led nó sẽ bị nổ ha. Đó, nó sẽ bị chết con led. Đó, nó có ghi cái lỗi cho mình hiểu ha. Đó, như vậy là mình phải sửa lại, nó phải từ đâu đó 100 trở lên. Đó, nhưng mà với 100 ohm thì cái tuổi thọ con led này nó cũng không bền, tại vì nó đang sáng coi như là maximum, sáng hơi lố hơn cái maximum chút. Rồi để biết mình tính toán cái giá trị con điện trở này như thế nào thì mấy bạn học về điện tử căn bản mấy bạn cũng biết cách tính rồi. Thì bây giờ mình chỉ nói sơ lại ha, cho mấy bạn nào chưa biết. Thì đơn giản nhất để tính cái giá trị con điện trở này, bạn sẽ lấy 5V của cái thằng nguồn cấp ra của cái mạch Arduino nha, là 5V. Bạn trừ cho cái điện áp hoạt động của cái con led này. Mình giả dụ cái con led này là hoạt động ở 3V đi, thì mình sẽ lấy 5 mình trừ cho 3, sau đó mình chia cho cái dòng hoạt động của con led này. Giả sử cái con led này nó hoạt động ở cái dòng ổn định là 20 mA ha, thì mình sẽ đổi cái 20 mA này sang ampere.
thì mình sẽ lấy 20 mình chia cho 1000. Rồi 20 mm chia cho 1000 là 0,02 ampere ha. Rồi mình sẽ lấy 5 mình trừ cho 3 là còn 2. 2 mình chia cho 0,02 ampere ha, bằng 100 ohm. Đó, ví dụ vậy thì ở đây cái con điện chở cần cho cái con đèn led có điện áp 3V và dòng 20mA thì phải cần một con điện chở có giá trị là tối thiểu là 100 ohm thì nó mới an toàn cho con đèn led ha. Đó là cách tính cái giá trị con điện chở. Cái này là điện tử căn bản rồi mấy bạn hiểu mà, phải không? Mình không nói sâu. Rồi ok, giờ mình chuyển lại 220 đi cho đúng của nó ha. Ok ha. Rồi bây giờ mình stop cái giả lập này. Rồi bây giờ mình sẽ quay lại, mình sẽ làm cho cái con đèn led này nó chạy đúng theo cái ban đầu mình mong muốn là chớp tắt ha. Vậy bây giờ mình sẽ đổi cái này thành 12, đúng không? 12. Ok chưa? Rồi khởi động. Đó, ở đây nó có cái đồng hồ cho mình nhìn nè. Đó, cứ 1 giây là sáng, rồi giữ đó 1 giây là tắt trong vòng 1 giây sáng lại. Ok ha. Rồi giả sử bây giờ mình muốn cái đèn này nó sáng lâu hơn chút, ví dụ mình nó sáng trong vòng 3 giây và nó tắt trong vòng 1 giây thì mình đổi cái này lên thành 3 giây. Rồi mình chạy thử nè. Rồi các bạn nhìn đồng hồ này nha, thấy 3 giây không? Đó, 3 giây nó tắt 1 giây cái nó sáng lại 3 giây, đúng không? Ok ha. Đó, khi có điện vô cái đèn power nó sáng lên nè, giống như cái bài đầu tiên hướng dẫn mình giới thiệu mình có nói ha. Đó, cái này là cái USB cắm vô, đang cắm vô này có điện vô đó. Đó. Rồi ok, cái bài học hôm nay kết thúc ở đây ha. Hẹn mấy bạn ở bài học kế tiếp. Bye bye.